Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Go. Và hôm nay là ngày đầu tiên của giải đấu Scroll Cup 1500 CB Great League Edition. Mình quyết định đi một team tương đối khá là ổn, dễ kiếm và gửi lên cho các bạn một số trận đánh của mình trong giải đấu Scroll Cup lần này. Đó chính là Malama D-League. Ở backline sẽ là sự hỗ trợ của Medicham, sử dụng bộ move là Psycho Cut, Dynamic Punch và Psychic. Và đặc biệt chính là The King Pipero, Hyper Beam Barbaro với bộ move đó chính là Ronald, Surf và Hyper Beam. Mình cho rằng đội hình này sẽ có một core breaker tương đối là khó chịu và cũng chính là một Pokemon vô cùng phổ biến ở giải Scroll Cup lần này, đó chính là Moveko. Moveko có thể thắng thế cả ba Pokemon của mình tương đối là dễ dàng. Tuy nhiên với việc mà cả Malama lẫn Medicham hoàn toàn có thể tranh được một move của Moveko và đi các đòn tấn công mang hệ fighting như là Super Power hay là Dynamic Punch sẵn sàng one shot Pokemon này, thì mình cho rằng Moveko cũng không phải là một trở ngại quá là khó khăn đối với team này. Nếu như chúng ta chơi ổn và có thể kiểm soát năng lượng tốt thì chúng ta hoàn toàn có thể lật được kèo Moveko D-League. Với Barbarian thì mình quyết định đi đòn Hyper Beam thay vì Hyper Fang, và có rất nhiều kèo mình đã one shot được đối phương với chỉ một đòn Hyper Beam đi trúng đích. Cụ thể các trận đánh của chúng ta trong video ngày hôm nay có gì hấp dẫn và làm thế nào để mình có thể lật được một kèo mà Moveko D-League thì chúng ta đi vào video ngày hôm nay để cùng nhau giải đáp ha. Trận đấu đầu tiên chúng ta có Malama D-League đối đầu với Azumarill. Vừa vào trận thì đây sẽ là một league cực kỳ khó khăn cho chúng ta. Ngay trong đoạn đầu video chúng ta đã có một league. Azumarill hoàn toàn có thể thắng thế cả Malama lẫn Medicham. Tuy nhiên với việc Barbaro của mình đi Hyper Beam thì đối phương gần như bắt buộc phải quá sang Pokemon thứ hai, và Pokemon thứ hai của họ chính là Ferroligate. Nếu như Ferroligate không shield thì đây chắc chắn sẽ là một đòn tất sát, boom, one shot Ferroligate từ phía đối phương. Hyper Beam Barbaro một đòn đã hạ được Ferroligate với trạng thái full HP rất là dễ dàng. Và Pokemon thứ hai của đối phương đó là Malama. Mình nhớ rằng Malama của mình đã được tích trữ rất nhiều năng lượng và sẵn sàng tung ra hai đòn foul play liên tiếp để hạ gục Malama từ phía đối phương. Nếu đây là đòn foul play thì đòn Pipero của mình vẫn còn sống sót. Tuy nhiên mình quyết định tích trữ năng lượng trên Pipero và sau đó swap ngược lại Malama để tung ra các combo đòn foul play. Foul play đầu tiên lấy được shield, đối phương nhanh chóng swap sang Azul và mình quyết định thả đòn super power. Đòn super power này gần như sẽ khiến Azul vào trong trạng thái mà mình có thể cycle hết và tung một đòn psychic từ phía Medicham để KO Pokemon này. Và dĩ nhiên Medicham hoàn toàn có thể sang được một đòn play round đến từ phía Azul. Đối phương đã chơi chủ quan khi chỉ tung đòn Ice Beam, và đó là lý do vì sao mà Malama của mình vẫn còn sống và kịp thời tung thêm một đòn foul play nữa. Foul play để đưa Azul vào trong trạng thái mà mình có thể down shield cuối cùng để có thể hoàn toàn cycle cut down Pokemon này. Tuy nhiên mình đã quyết định quay trở lại với Pipero và tung một đòn surf để tích trữ trước đó trong trận đấu với Malama. Surf lấy được shield cuối cùng từ phía đối phương. Azul bắt buộc phải tung một sạc mua để có thể hạ gục được Pipero, và đó chính là Ice Beam. Điều này khiến cho Medicham của mình có vô vàn lợi thế để kết thúc game đấu này, bởi vì Malama từ phía đối phương đang nằm trong thế mà một đòn Dynamic Punch đến từ phía Medicham sẽ hạ gục được. Đây là CMB, nhưng đó chắc chắn chỉ là đòn foul play và Medicham sẽ sống sót được đến ít nhất là hai đòn foul play từ phía Malama từ phía đối thủ. Mình tung đòn Dynamic Punch sẽ chắc chắn KO được Malama trong hai round này. Dễ dàng hạ gục Malama, và khi Azul quay trở lại mình hoàn toàn quyết định cycle cut down Pokemon này trước khi Azul có thể sạc được một đòn play round. Good game. Game đấu thứ hai chúng ta có Malama D-League, và lần này chúng ta đã có một hot league, đó chính là Chestnut. Chestnut có thể là một core breaker đối với Pipero. Tuy nhiên đây không phải là một Pokemon mà có thể khiến cho Malama hay là Medicham gặp được những khó khăn, và ở vị trí thứ hai đối phương đã đi Obstacle, một lựa chọn vô cùng là hiếm gặp. Mình quyết định tung một đòn super power lấy được shield đầu tiên từ phía Obstacle và nhanh chóng swap sang Medicham. Medicham sẽ dễ dàng xem được các đòn tấn công Obstruct, Night Slash và thậm chí là Hyper Beam từ Obstacle, hay thậm chí là cả Gunshot nữa. Quyết định tung thêm một đòn Dynamic Punch từ phía Medicham, và Dynamic Punch đã đưa Obstacle vào trong Hellrain một đòn Psycho Cut nữa có thể hạ gục được Pokemon này. Đối phương quyết định quay trở lại với Chestnut, và nếu như đối phương không shield đòn Psychic đến từ phía Medicham thì ta sẽ tiếp tục một đòn one shot. Lần này đối phương đã shield chính xác đòn
Psychic đến từ phía Medicham. Mình quyết định sạc được thật nhiều năng lượng và tích trữ thêm một ít năng lượng lên trên Medicham. Đây là CMB với đòn Frenzy Blend, mình đã đao shield để chặn đòn này và sau đó tung một đòn Dynamic Punch từ phía Medicham để hạ gục được Pokemon thứ hai từ phía đối thủ. Và Pokemon cuối cùng chỉ là Warren. Một đòn Dynamic Punch đến từ phía Medicham đã đưa Warren vào trong trạng thái mà chúng ta có thể Sideway Farm Down hoặc là tung thêm một trạc mù đến từ phía Malama. Lần này mình đã chọn combo đòn Super Power để hạ gục được Pokemon từ phía đối phương, giành chiến thắng trong trận đấu thứ hai. Good game. Và chúng ta cùng chuyển sang game đấu thứ ba. Vì đây là có lẽ là một trong những game đấu đầu tiên của mình trong giải đấu lần này, cho nên chúng ta sẽ gặp được rất nhiều đối phương đi những khi mà thật sự là vô cùng khó đoán. Như vừa rồi chúng ta đã thấy Mobico Delete, nhưng không hiểu lý do vì sao đối thủ lại swap sang một Pokemon yếu thế hơn hẳn so với Malama. Đó chính là Breloom. Breloom bắt buộc phải down shield để chặn đòn Super Power. Mình đã nhanh chóng swap sang Medicham để cast đòn chặt mua đến từ phía Breloom, và đó chính là Sick Bomb. Medicham có thể sống sót được đến 2 đòn Sick Bomb từ phía Breloom, và việc mà mình cần phải làm đó chính là down shield thứ hai để chặn đòn Sick Bomb đến từ phía Breloom và hoàn toàn Psycho Curve farm down Breloom từ phía đối thủ. Mình đã làm được điều này và Medicham của mình bây giờ có rất nhiều năng lượng, và Alberta đối phương chỉ có một Lucario. Game over cho đối phương ngay trong tình huống này, bởi vì đoạn Dynamic Punch đã one shot Lucario một cách dễ dàng, và khi mà Mobico quay trở lại thì các đòn combo Dynamic Punch thể lấy được shield và farm down được Mobico từ phía đối thủ. Mình đã dễ dàng tung thêm một đòn Dynamic Punch nữa. Đối phương không thả sạc mua vì họ nhận ra rằng mình vẫn còn một shield. Dynamic Punch, boom, one shot Mobico trong động thái full HP. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Harlix, đó là Trebian. Trebian có thể thi đấu tốt với cả 3 Pokemon của mình, và đặc biệt là chúng ta không thể nào mà ở lại với Malama để có thể đấu kèo tay đôi với Trebian. Mình đã down shield để chặn đòn tấn công đầu tiên, tuy nhiên đối phương đã bay shield mình với đòn Aqua Tail. Nhưng mình cho rằng đây chỉ là đòn Aqua Tail thứ hai, và mình nhận ra rằng đối phương có lẽ đã đi bộ chặt mua là Aqua Tail và Slug Bomb. Mình quyết định tung một đòn Super Power trước khi swap sang Medicham, và sau khi đòn Super Power lấy được shield từ Trebian, mình đã nhanh chóng swap sang Medi. Medi hoàn toàn có thể tank được một đòn Crunch và thậm chí là Slug Bomb đến từ phía Trebian. Tuy nhiên đối phương lại chỉ thả đòn Aqua Tail, một pha xử lý vô cùng có hiểu đến từ đối phương khi mà họ có Azumarill ở backline. Họ không đưa Azul vào trong trận đấu với Medicham ngay lập tức mà chọn ở lại với Trebian. Có lẽ như đối phương đã có một chút luống cuống trong tình huống này. Còn Playground đến từ phía Azul đã lấy được shield cuối cùng của mình, nhưng Medicham của mình vẫn còn quá khỏe và hoàn toàn có thể tung ra các đòn combo sấy việc để hạ gục được Azul. Tuy nhiên đối phương mình nhận ra rằng Medicham của mình không thể nào đạt được đến đòn sát kill thứ ba, nên mình đã ngay lập tức swap sang Pybarrow. Đối phương đã tung ra Pokemon cuối cùng của họ là Shadow Palkia. Shadow Palkia, nếu như đối phương chọn để giành shield thì mình sẽ đưa Palkia vào trong trạng thái mà mình có thể farm down với Medicham hoặc là Malama. Và lần này mình đã quyết định tung ra các đòn sớt chứ không tung ra đòn Hyper Beam, để cho Medicham có thể gục được Palkia và tung một đòn sạc môn nữa lên trên một trong hai Pokemon của đối phương. Đòn này gần như sẽ chắc chắn lấy được shield, và mình đã thành công lấy được shield cuối cùng từ phía đối thủ. Đây lại càng là một tín hiệu khả quan hơn khi là CMB với đòn Playground từ phía Azul, và Azumarill của đối phương đang ở trong trạng thái mình hoàn toàn có thể sideway và tung một đòn foul play để hạ gục, đồng thời tích trữ được một đòn Super Power để đánh lên Trebian của đối phương. Trebian còn khoảng 50% HP, tuy nhiên đây là Shadow Trebian và chỉ một đòn Super Power đến từ Malama là đủ sức để KO Pokemon này một cách dễ dàng. Good game. Trận đấu tiếp theo chúng ta có Harlix là Mobico, và lần này đối phương đã quyết định ở lại. Và với một kèo đấu với Mobico Delete như thế này thì việc mà mình cần phải làm đó chính là để cho Malama sang đòn Aura Wheel đầu tiên, và sau đó các đòn Psycho Curse sẽ được thực hiện, các đòn Psycho Wave sẽ được thực hiện, và tung thêm một đòn Super Power để lấy shield từ phía đối thủ. Tôi thành công lấy được shield từ
Mobeko mà đã swap sang Medicham. Medicham dù là một Pokemon tương đối trâu bò nhưng cũng khó lòng duy trì được nhiều HP nếu sang một đòn Arrow Wheel tiếp theo từ phía Mobeko. Mình đã quyết định đao shield để chặn đòn này và sau đó phản công lại với đòn Dynamic Punch. Đòn này gần như chắc chắn sẽ lấy được shield từ phía Mobeko. Dynamic Punch dễ dàng lấy được shield cuối cùng từ Mobeko, và lần này đối phương tiếp tục thả một sạc move khác mà không swap ngay, đó chính là đòn Psychic Fan. Và mình đã quyết định tung ra đòn Dynamic Punch trước khi đối phương kịp sạc lên một sạc move tiếp theo nữa. Dynamic Punch dễ dàng hạ gục được Mobeko, và ở backline đối phương có Gastrodon. Tình hình càng trở nên tệ hơn khi mà Barbaro của mình đang ở trong trận. Barbaro của mình không thể nào mà tank được một đòn up power từ phía Gastrodon và duy trì được một lượng năng lượng hay là HP đáng kể. Mình còn phải thực hiện một cú catch hoặc chữ X là cố gắng semi đối phương, nhưng đối phương đã chơi cực kỳ tốt khi đã swap xong Pokemon cuối cùng họ. Dù sao đây cũng là Toxapex, và Barbaro của mình dù cho đi đòn Hyper Beam cũng không thể nào hạ gục được Toxapex. Toxapex là một Pokemon cực kỳ trâu ở giải Great Open. Thậm chí nếu như đòn tấn công Hyper Beam này đi trúng đích thì mình cũng không thể nào hạ gục được Toxapex từ phía đối phương, và cần phải có ít nhất nhất 2 đòn Ronald nữa để hạ gục được Toxapex. Và lần này thì mình không còn cơ hội nào để chiến thắng khi Malama của mình chỉ còn quá ít HP. Đối phương đã dễ dàng tung một đòn up power để hạ gục Malama của mình. Một game đấu tương đối là đáng tiếc. Ok, game đấu tiếp theo chúng ta có một cú league, đó chính là Anihihi. Các game đấu với Anihihi lần này gần đây sẽ có lợi thế hơn rất nhiều dành cho Malama, bởi vì chúng ta sẽ dễ dàng sạc được đòn foul play nhanh hơn so với mùa giải trước. Đòn foul play đi trúng đích và đưa Anihihi vào trong trạng thái mà sẽ bị các đòn sideways farm down. Đối phương ngay lập tức swap sang Pokemon thứ hai, đó chính là Gastrodon. Gastrodon bắt buộc phải thêm một đòn super power từ Malama, và Pokemon này đã đang nằm trong trạng thái mà một đòn sạc mua nữa đến từ phía Medicham sẽ hạ gục được. Medicham đao xe đầu tiên để chặn đòn, nhưng đối phương đã thành công bay siêu mình với đòn Body Slam, và một cách nào đó mình vẫn kịp thời tung thêm một đòn, vẫn kịp thời thả được đòn Dynamic Punch trước khi đối phương sạc được một đòn up power. Dynamic Punch hạ gục được đối thủ. Nếu như đây là Red Fish đến từ phía Anihi thì Medicham của mình chắc chắn vẫn sẽ sống sót. Với việc Anihi đến nâng cao sức tấn công thì Medicham không thể ở lại trong matchup này lâu hơn, mà mình bắt buộc phải tung một đòn Dynamic Punch để kết liễu Pokemon này. Và ở backline một lần nữa đối phương lại có Mobeko, và với việc mình đang down một siêu so với đối phương và không có được năng lượng tích lũy trên cả Malama lẫn Medicham, do đó đây sẽ là một game đấu mà mình có lẽ sẽ phải chấp nhận thua cuộc trước đối thủ. Đòn foul play lấy được siêu cuối cùng từ phía Mobeko. Đối phương đã chơi tốt khi tung một đòn giọt mua nữa trước khi Malama của mình lên được một đòn super power thứ hai. Và với tình huống này thì mình chỉ có thể trông chờ vào việc đối phương lost count năng lượng, nhưng cũng không hiệu quả, bởi vì Paparan của mình chắc chắn sẽ bị hạ gục bởi một đòn Aura Wheel Electric đến từ phía Mobeko. Tiếp tục là một highlight cho chúng ta lần này, đó chính là Mandibuzz. Mình đã ngay lập tức swap sang Pokemon thứ hai của mình là Pipero. Liệu rằng đối phương có biết rằng đây là đòn Hyper Beam hay không? Nếu như đây là đòn đối phương không shield đòn Hyper Beam nào của mình thì Pipero sẽ one shot được. Boom! One shot Gastrodon đến từ phía đối thủ và Annihilate xuất trận. Pokemon này sẽ phải chấp nhận tank một đòn surf và nằm trong tầm mà Malama của mình có thể xuất trận và hoàn toàn sideways farm down trước khi phải lĩnh một đòn Graphics thứ hai đến từ phía Annihilate. Graphics thứ nhất mình đã thả cho đòn này đi trúng đích và Annihilate. Như vậy là đối phương đã quyết định swap sang ngược lại sang Mandibuzz, và mình quyết định thả một đòn super power, sau đó ngay lập tức swap sang Medicham. Nếu như các bạn nghĩ trong những kèo có shield thì đây là một matchup mà Medicham sẽ bất lợi hoàn toàn, thì rõ ràng các bạn không đúng, bởi vì Medicham hoàn toàn có thể tank được đến 2 đòn sạc mua Aerial đến từ phía Mandibuzz, hoặc là 2 đòn sạc mua Foul Play hoặc là Double gì đó, và phản công lại với các đòn Dynamic Punch.
Với việc một đòn super power đi trúng đích trước đó thì mình chỉ cần 2 đòn dynamic punch đi trúng đích nữa là đủ sức để hạ gục được Mandibuss từ phía đối thủ. Mình đã quyết định đao siêu và chặn đòn Aerial Ace đến từ phía Mandibuss. Đối phương quay ngược trở lại với Anihihi và Anihihi bắt buộc phải thả năng lượng. Tuy nhiên Malama của mình chắc chắn sẽ sống qua được đòn này từ phía Anihihi, và sau khi hạ gục Anihihi thì Mandibuss quay trở lại tới một đòn foul play để kết liễu Malama trước khi mà kịp thời sạc lên một move super power. Mình quay trở lại với Medicham và mình trước đó đã tích lũy cực kỳ nhiều năng lượng, do đó Medicham của mình chỉ việc tung ra các combo đòn Dynamic Punch after Dynamic Punch. Mình đã tích trữ được đến 2 đòn Dynamic Punch liên tiếp, và trong đó một đòn đã lấy được shield từ phía đối thủ. Mình chỉ việc sạc thêm một đòn Dynamic Punch nữa, và đòn Dynamic Punch thứ 3 đã dễ dàng kết liễu được Mandibuss từ phía đối phương, đem về chiến thắng cho mình một chiến thắng vô cùng là ngạt thở trong game đấu này. Game đấu tiếp theo, một lần nữa chúng ta lại có Mandibuss Delete, và lần này cả hai đều đã swap xong Pokemon say swap. Của mình là Barbaro và của đối phương chính là Leopard. Leopard hoàn toàn có thể tank được một đòn surf, tuy nhiên mình đã dễ dàng roll out farm down Pokemon này, và khi mà Mandibuss quay trở lại mình sẽ không ngay lập tức tung đòn Hyper Beam mà mình sẽ thả các đòn surf, bởi vì điều này sẽ khiến cho Mandibuss của đối phương bị mất nhiều HP hơn. Đồng thời đối phương sẽ phải dè chừng với việc shield các đòn chặt move từ phía Barbaro. Tuy nhiên đối phương đã chọn không shield, và điều này đã khiến cho Mandibuss đang nằm trong tầm mà mình hoàn toàn có thể tung một đòn Dynamic Spin để KO Pokemon này. Và bằng một cách thần kỳ nào đó, backline của đối phương lại có một Pokemon đi mua Charm, đó chính là Charm Masquerader. Masquerader vì các move Charm không phải là đòn start move, do đó Medicham của mình vẫn có thể sống sót tương đối khỏe và tung ra thêm một đòn Dynamic Punch nữa để lấy cả hai shield từ phía Masquerader. Mình bắt buộc gần như là phải tung một đòn super power nữa đến từ phía Malama để hạ gục Masquerader, và mình đã làm được điều này. Nếu như đòn super power này đi đúng đích, mình không cần thiết phải cố gắng sạc lên một đòn super power, bởi vì Medicham của mình vẫn còn đó hai shield, và mình sẽ dễ dàng đạt được đến một đòn Dynamic Punch nữa để hạ gục được Mandibuss từ phía đối phương. Và Dynamic Punch đến từ phía Medicham dễ dàng hạ gục được Mandibuss và True Shield Flex cho mình. Malama một lần nữa, chúng ta lần này đã có Good League, đó chính là Poliwrath. Tuy nhiên với việc mà các đòn Dynamic Punch đã được update trong mùa giải lần này, nâng cao thêm năng lượng, nâng cao thêm giảm đi năng lượng và nâng cao DPE, thì rõ ràng Poliwrath sẽ có một matchup không hề tồi trước Malama của mình. Đối phương đã thành công bơi mình với đòn Icy Wing. Tuy nhiên mình hoàn toàn có thể outpace đối phương với đòn chặt move thứ hai, và lần này mình đã quyết định thả đòn Super Power để trên CMB của đối phương. Vì đây là chặt move priority, nếu như đối phương không shield thì mình cũng không thể swap ngay được mà phải down shield. Tuy nhiên đối phương đã chọn shield, và điều này đã chọn không shield, và đòn này đã kết liễu được Pokemon từ đối phương. Pokemon Mobile của đối phương là Pokemon thứ hai, và mình đã tung thêm một đòn Super Power nữa để lấy shield cuối cùng từ phía đối thủ. Mình tung ra Medicham, và Medicham đã đạo shield để chặn đòn Aura Wheel từ phía Mobile. Đối phương đã chơi cực kỳ hay khi catch được đòn chặt move Dynamic Punch của mình, nhưng Pokemon mà họ dùng để catch lại là Swampert. Swampert sẽ dễ dàng bị hạ gục 3 đòn Dynamic Punch và một đòn chặt move đến từ phía Swampert. Đây là Noble Swampert, do đó dù là một đòn Earthquake cũng không thể hạ gục được Medicham của mình. Đó chỉ là đòn Hydro Cannon, và Medicham của mình vẫn còn rất khỏe. Dynamic Punch thứ hai hạ gục được Swampert, và khi Mobile quay trở lại, mình đã có được rất nhiều năng lượng để tung một đòn Dynamic Punch nữa hạ gục được Mobile từ phía đối phương. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Malama một lần nữa đối đầu với Mandibuss, tiếp tục là một Howlix, và nó ngay lập tức swap sang Barbaro và quyết định thả đòn Hyper Beam ngay lập tức, để nếu như đối phương không siêu đòn này thì Bryon sẽ bị hạ gục, và đối phương đã biết được mình sẽ tung chặt move Hyper Beam, do đó họ đã down shield. Mình đã nhử cho Bryon thả chặt move trước Barbaro, tuy nhiên mình đã down shield để chặn đòn này, và giả rằng nếu như đối phương lost count thì họ chắc chắn sẽ phải shield đòn này, bởi vì nếu đây là đòn Hyper Beam thì Bryon của đối phương sẽ bị hạ gục, và đối phương đã down shield để chặn đòn tấn công này của mình.
Việc mình còn phải làm đó chính là tung một đòn chọc move đánh trúng đích Ryan, sau đó là cục Pokemon này, và khi Mandy quay trở lại mình bắt buộc phải swap sang Medicham. Với việc mà đối phương đã không còn siêu nữa thì mình bắt buộc phải tank được 2 đòn chọc move. Từ đó các bạn tank được ít nhất một đòn chọc move và tung ra 3 đòn Dynamic Punch đi trúng đích để hạ gục được Mandibus từ phía đối phương. Dynamic Punch đầu tiên đi trúng đích lấy được khoảng 35% HP từ phía Mandibus. Tiếp tục một đòn Dynamic Punch thứ hai, Dynamic Punch lại tiếp tục lấy được khoảng 35% HP. Tuy nhiên ở backline đối phương lại có Tosapex. Đây có thể thêm như là một phút cho mình trong game đấu này, bởi vì đòn Psychic không thể nào đưa Tosapex vào trong trạng thái mà mình có thể tung một đòn foul play để hạ gục Pokemon này. Và Dark Shield và siêu chính xác đòn Slugway. Tuy nhiên đối phương sẽ dễ dàng outpace mình với đòn tấn công. Tiếp theo, mình đã cố gắng nhắn vào chặt move, tuy nhiên có vẻ như game đã bị lag nửa trên và điều này khiến cho mình không thể đạt tung được đòn chặt move theo như dự kiến. Và điều này đã khiến cho mình thất bại trong game đấu này rất dễ dàng. Game đấu tiếp theo, chúng ta có Malama đối đầu với Mandibus. Một lần nữa, chúng ta lại có một Helix. Ngay lập tức mình đã swat xong Pepero và thả chặt move sớm ngay lập tức. Sớm đi trúng đích. Và Mandibus bắt buộc phải thả chặt move lên trên Pepero. Trong tình huống này, đó là đòn Triple, Pepero vẫn còn tương đối khỏe mạnh. Một quyết định khó hiểu từ phía đối phương khi mà họ không swap sang Anihi ngay lập tức và ở lại với Mandibus để có thể tranh được một đòn sớm từ phía Pepero. Anihi sau khi bị trúng một đòn sớm đã nằm trong tầm mà mình hoàn toàn có thể farm trao với các đòn sideways. Mình quyết định tranh đòn chọn move Graphics này, nhưng đó chỉ là đòn Nuzlocke đến từ phía Anihi và mình đã dễ dàng sideways farm trao được Anihi trước khi Pokemon này lên thêm được đòn chọn move nữa. Và backline đối phương lại có một hard counter khá cho cả team này của mình, đó chính là Azumarill. Nhưng một tín hiệu tốt và lạc quan đó chính là mình đang up một shield so với đối thủ và Medicham của mình hoàn toàn có thể tranh được một đòn chặt move bất kỳ đến từ phía Azure. Mình đã kho siêu bay đòn Ice Beam, đối phương đã thả ngay lập tức ở move thứ 5, phase move thứ 5, do đó mình đã biết chắc rằng đó chính là Ice Beam. Và khi mà Mandibus quay trở lại, Pokemon này chỉ nằm trong tầm mà mình có thể hạ được 2 đòn Dynamic Punch. Đòn Dynamic Punch thứ hai đã lấy được shield từ phía Mandy và Mandy đã bắt buộc phải thả chặt move trước khi bị hạ gục. Mandy mình lo ngại rằng Pokemon này có thể lên thêm một đòn chặt move Arrow Ace nữa, do đó mình đã tung đòn Dynamic Punch để tích lũy Pokemon này. Và phần còn lại sẽ là câu chuyện giữa Malama, một siêu, Medicham và Azumarill. Có thể trong tình huống này đối phương sẽ lựa chọn hoàn toàn với bộ farm down mình, và đây sẽ là cơ hội để Malama thể hiện kỹ năng spam của mình với các đòn sideway và combo foul play, after foul play và cuối cùng là đòn super power. Azu chỉ còn quá HP và mình cho rằng đòn super power này sẽ đưa đối phương vào trong tầm mà mình có thể cycle cut farm down. Mình đã down shield để chặn đòn tấn công và đó chỉ là Ice Beam. Thêm một đòn cycle cut nữa đến từ phía Medicham đã hạ gục được Azu trong tình huống này và đem về chiến thắng cho mình trong game đấu cuối cùng của ngày hôm nay. Video của mình ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu như các bạn thấy rằng các trận đánh của mình là hay và hấp dẫn, bổ ích cho các bạn trong việc build đội hình và thi đấu ở các giải đấu trong Go Battle League mùa này, mình hy vọng rằng các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ kênh của mình bằng cách like, share các video của kênh và đăng ký kênh Thunderstorm Go để giúp cho kênh của mình ngày càng phát triển hơn. Cảm ơn và chào tạm biệt tất cả các bạn.